Khi mà xuống cái điểm dừng mà xe khách nó trả khách đó, thì cách nhà mình khoảng tầm 4 đến 50 cây. Mà giai đoạn này là Tết rồi, 30 Tết rồi. Đấy, mình vì công việc cho nên mình về muộn. Nhưng lúc đó lại không có một cái xe nào để mà mình bắt chạy về nhà. Taxi không, xe ôm không. Thì bây giờ mình cũng rất tủi thân, 30 rồi, muốn về cùng gia đình. Cho nên là mình cũng nóng lòng lắm. Và cái tình cảnh đó là mình đã gặp cách đây 4 năm. Cho nên hôm nay là đúng chiều 30 Tết, mình đứng đây và mình chờ có người nào mà đi qua đấy mà xuống và muốn về nhà thì mình chở luôn. Đấy, nếu được thì các bác hỗ trợ em tiền xăng, em không lấy tiền phí vận chuyển cho các bác đâu, bởi vì là em không chạy taxi thường xuyên. Đó, hôm nay thì hỗ trợ các bác thôi. Các bác về muộn về với vợ con, với gia đình, với ba mẹ để đón cái Tết thật ấm cúng. Đó, em nhật chúc tất cả các bác, cả gia đình chúng ta là sức khỏe, năm mới đạt được nhiều thành công.